Ủa. Hello, xin chào tất cả các bác đã quay trở lại với kênh của Văn Hồng Vlog. Và mình là Văn Hồng Lazada. Và hôm nay chúng ta sẽ tiếp tục review một cái sản phẩm nữa ở trên Shopee. Và đây là một kiện hàng đến từ Shopee và đợt sale tháng 12. Hôm nay thì đến tháng 1 mới mở được hộp. Rồi, đợt này mình mua trong đợt sale 12 tháng 12. Đây là một số các cái tiện ích mà rất là phù hợp với những bạn làm về thủ công mỹ nghệ. Và hãy xem nó là cái món gì nhé. Thực ra thì mình không định mua cái món này đâu, tại vì cái sản phẩm này thực ra là mình có rồi. Đây các bạn nhìn thấy là mình cầm trên tay ở đây chính là một cái gọi là glue gun, hay còn gọi tên tiếng Việt nó là súng bắn keo nến các bạn. Đây mình có một cái súng bắn keo nến, nhưng mà cái này của nó thì cái này công suất của nó là 20W. Và cái này nó cũng khá là nhỏ các bạn. Thời gian nóng của nó thì cũng khá là lâu. Và mình dùng thì thực ra dùng thì vẫn ok, không vấn đề gì. Nhưng hôm nay mình quyết định là mình sẽ mua thêm một cái phiên bản mới, update hoàn toàn cho nó to hơn, dài hơn, khỏe hơn và trâu hơn. Đó. Ở đây thì mình cũng có sẵn một ít keo nến cũ. Cái này trước mình có làm video rồi. Cái này trước mình mua ở chỗ Mega Market, nó khoảng là 40.000 một tuyết loại xịn các bạn. Đây keo nến khoảng 7 ly. Ở đây quyết định mình mua thêm keo mới và súng mới. Và hãy xem cái keo mới súng mới trên Shopee nó như thế nào. Với chú bác nào làm về handmade hay là làm về chế cháo, hay là nói chung là cái đây là một cái tiện ích mà chúng ta sử dụng rất là nhiều. Cái này thì keo nến này vừa có thể để hàn, gắn, đính, rồi nó có công dụng cả chống nước nữa, nó khá nhiều công dụng. Rồi, đây là cái sản phẩm mình mua, rất là nặng các bạn. Cái này phải mấy cân ý. Rồi, cái tên sản phẩm nó là 100 cây keo nến loại nhỏ, size là 0,7 và nhân 25. Ngoài ra có một súng bắn keo nến loại to là 60W và 20 cây keo nến to loại là 1,1 x 25. Và tổng đơn này, ui dồi ôi, dán đóng điêu ta bị mất cái này thôi anh ạ. Để cho anh em xem giá để xem là có nên mua ở trên này không, giá nó có rẻ hơn hay không. Tổng cái đơn này là có 129.000 thôi các bạn, 129.000. Và khối lượng của nó là 1,7 cân, gần 2 cân cái bộ combo này. Rồi, cái này thì mua từ shop là Nguyễn Tiến Bông, số 7 ngách 59 ngõ 2 Ngọc Thụy, phường Ngọc Thụy, quận Long Biên, Hà Nội. Số điện thoại này. Tổng đơn 129.000, khá là rẻ, từ gian tiết kiệm. Cái này thì cũng mất đến mấy ngày mới nhận được các bạn, chắc là để shop chuẩn bị đây. Ngoài bóng rất là to luôn, rất là nặng, 2 cân các bạn. Trong này tàn keo nến với cả súng bắn keo rồi, đến 2 cân keo nến chuyện thật. Giờ mình sẽ rạch ra nhé. Rồi, để xem cái chất lượng keo nến và cái súng keo nến này như nào. Tí mình rạch xong mình sẽ nói giá từng món cho anh em. Bây giờ phải rạch ra đã. Khiếp quá. Đây, đầy ú đây anh em này. Rồi, cái này họ để lẫn cả keo to cả keo nhỏ luôn. Đây, đây là keo nhỏ, đây là keo to này, đây là tận 2 bọc cơ như vậy. Và cái cuối là cái súng bắn keo. Đó, to, dài, quá to và dài luôn. Ok, hết rồi. Tổng đơn này đây chỉ có những món này. Ở đây tổng cộng cái đống này thì là 129.000. Về giá thì đầu tiên là cái súng này thì nó là súng 60W. Mình thấy bán là 45.000 cái súng này. Rồi, tiếp theo là đi kèm các bạn sẽ phải mua kèm cái là keo nến. Keo nến đây thì nó có hai loại. Một cái loại là 1.1, cái này thì 20 cây thì nó giá là khoảng là 35.000. 35.000 20 cây. Đây là loại to. Đó, nó thọt cả ra này. Rồi tiếp theo là cái đống này. Cả cái bó này tổng cộng của nó là 100 que. 100 que thì giá còn rẻ lắm em, chỉ có 49.000 thôi. Wow. Rồi, về size thì cái que đầu tiên này thì mình sẽ đo cho anh em nhé. Rồi mình sẽ đo trước cái đường kính của cái này. Cái này nó là phi 7 các bạn, 7 ly đấy. Đây, tầm khoảng 7 ly. Cái thước mình đo nó cũng hơi sai số một chút. Đây, cái này nó khoảng 7 ly các anh ạ.
Đấy, 7 ly 6.9 đây này, tầm 7 ly. Và chiều dài của que này, đây cho anh em xem. Một que nó rơi vào đúng là 25 cm này. Đó, tầm 25 cm. Rồi. Chỗ này mỗi bác cọc này mình đoán chắc là 50 que. Shop để riêng cái này chắc mình cũng sẽ không đếm thử xem nào. Chuẩn là 50 anh ạ. Qua cọc này mình không đến nữa, chỉ đến một cọc thôi. Và đây là một cái keo nến của chúng ta. Nó có đường kính là 7 ly và chiều dài là 25. Như vậy que này nó sẽ ngắn hơn so với que trước mình mua các bạn. Đây, cái que này nhìn nó để là 30 sao anh em ạ. Còn que này chỉ có 25 thôi. Nhưng mà chính ra để 25 này thì nó sẽ vừa hơn các bạn. Đó. Đây, mình có thể lắp vào cái súng nhỏ này. Súng này thì 20W. Các bạn lắp với cái keo nến mà 7 ly này và 25 thì cũng rất là ok. Rồi, cái cọc này thì tương tự mình sẽ không giới thiệu nữa. Và tổng cái này giá thì là 49.100 cái. Như vậy các bạn chia ra thì nó rơi vào khoảng là chúng ta sẽ mất là 500 cái này. 1.000 hai que, đó là 4.900 một que, cũng giá là rẻ. Còn 500 một que này, quá rẻ rồi anh em ạ. Rồi, tiếp theo mình sẽ có một que keo nến nữa, nhưng mà cái keo nến này chỉ dùng được cho súng to thôi. Chúng ta chỉ dùng được cho súng này. Súng này thì mình sẽ review sau. Cái này thì đây, nó cũng là 25, nhưng mà đường kính của nó to hơn anh ạ. Đường kính nó là 1.1. Mình sẽ đo thử nhá. Đường kính của que này nó sẽ là 1.1. Đó. Đó là 1.1. Cái này là 10.9 mm, tức là khoảng là 1 cm đây anh em. Đó. Rồi, cái này nó khoảng là 20 que. 20 que với giá là 35.000. 35 chia 2 ra thì anh em chia ra thì nó rơi khoảng là cũng khá là rẻ, 700 một que này. Đó. Đây, cái này rất là to. 700, khoảng 700 mấy ấy. Đây. Chất liệu của nó thì khá là trong các bạn. Thường khi anh em mua keo về thì nó sẽ rất là trong, nhưng mà các bạn để càng lâu thì nó sẽ chuyển sang màu vàng như này. Cái này nó cũng tương tự như các anh em dùng cái ốp silicone điện thoại ấy. Mới mua chúng ta sẽ có cái ốp màu trắng trong như này, nhưng mà khi để một thời gian thì nó sẽ bị ố vàng, oxy hóa như này. Đó, nó sẽ thành màu nâu nâu vàng vàng như này. Đó, cái nào cũng thế thôi. Ok. Đấy, rất là to luôn. Và đặc biệt là cái queo 1.1 này thì các bạn không dùng được cho cái súng 20W này. Cái súng 20W này nó chỉ dùng duy nhất được cái keo 0.7 thôi. Nên chính vì vậy mình phải mua cái súng to này. Thực ra là mua súng to này thì mua cái keo to thì đúng hơn. Cái súng này thì nó có đặc điểm nó dùng được cả hai loại que 0.7 và que 1.1 ở đây. Đó. Bây giờ mình sẽ review về cái con súng này và tại sao mình phải mua cái con súng này trong khi mình có này rồi. Thứ nhất, con này thì công suất nó khỏe hơn, nó tận là 60W. Đây, nhãn là Hornets Glue Gun, súng bắn keo. Đây, version mới luôn này, 2019. Master of Score, nói chung lại khá là bậc thầy về công nghệ và khoa học, trở thành cái gì ấy em. Và cái súng này thì đây, cái này không biết shop có giao nhiều cho mình không, lại giao cho mình tận con là 80W anh ạ. Mình mua là cái trên hộp nó ghi là có súng này là có 60W thôi. Đấy, mà giao luôn cho mình là cái 80W. Trời ơi, như vậy là mình lãi rồi anh em ạ. Đây này, trên thân súng thì nó ghi luôn là 80W. Như vậy là hơi rồi. Và cái súng này thì nó có cả công tắc ở đây nhá. Rồi, bây giờ mình sẽ mở ra. Ồ, cái này nó bị vỡ rồi anh em ạ. Khả năng là shop đè cái keo này lúc mà lèn mà thành ra nó bị vỡ. Chứ cái này của nó vẫn là nguyên siêu các bạn, chưa bóc đâu. Một bóc này các bạn sẽ phải xé đấy. Đó. Rồi, mình sẽ rạch cái này ra nhá. Rạch ở đây. Đấy, rạch cái này. Đấy, cái này nó không chưa bóc ra đâu.
Rồi mình lấy được cái súng này thôi. Cái súng này giá là 45.000, nhưng mà ở trên Shopee nó bán là 45.000 với lại 60W. Đó, tại sao mình được giao tận con là 80W luôn này các bạn. Ôi đẹp vãi luôn. Sau một hồi thì mình cũng lấy ra rồi. Đây cái súng đây nghe. Ui hổ. Cầm rất là sướng luôn anh em ạ. Cảm giác cầm một cái súng nó to hơn cái súng này anh em cầm này. Cái này nhiều khi nó rất là bất tiện, tại vì nó nhỏ quá. Mình cần cái súng khỏe hơn, to hơn. Đây là cái súng của chúng ta. Nó là nhãn hiệu là San SK3K. Nguồn điện thì nó sử dụng được cả 110 và 240. Công suất là 80W này. Và thằng này thì nó có ưu điểm hơn với cái súng này của mình, nó có công tắc ở đây. Thực ra cái công tắc này mình chế được mà. Cái này thì các bạn chỉ cần khoan một cái lỗ đây, xong các bạn đấu chế một cái công tắc. Hôm nào mình sẽ làm video, chúng ta sẽ chế cái công tắc này vào đây này, đấu vào một cái dây dương của nó thôi. Khi là không dùng nữa thì ta ấn vào đây. Đó. Đây mặt đằng sau này, glue gun. Cái chất liệu nhựa của nó thì cũng là kiểu nhựa gia công như vậy ạ. Sần sần. Cảm giác cầm một khẩu súng nhựa rất là sướng luôn anh ạ. Cỏ nó khá là nhạy luôn, rất là to và nhạy. Đây có một đèn led này. Còn đầu này thì chúng ta sẽ gắn keo vào. Cái súng này thì nó bắn được dùng được cả hai loại keo. Keo nhỏ này và cái keo to này, keo 1.1 này. Đó. Dùng được hai cái. Đấy. Khá là chắc rồi các bạn. Đó. Đây là cái đầu mình đút vào này. Khá là chắc rồi. Cái cò này nó đẩy cái keo vào thôi, không có gì đâu. Đó. Cái phần dây, cái dây của thằng này thì mình nhìn thấy nó khá là sida luôn các bạn. Dây này thì khá là mỏng. Và cái đầu mà rắc nối vào đây thì nó cũng khá là gia công. Dây thì nó ghi chịu tải là 300V anh em ạ. Đó. Dàn chữ tàu, dây mỏng lắm. Cái đoạn dây này mình xem dài được khoảng bao nhiêu nhá. Cái dây này thì nó rộng khoảng 1 mét thôi. Tầm hơn 1 mét một chút. Chắc là 1m2, 1 mét tầm 1 mét. Nó sử dụng rác là đầu rác là rác đôi. Đó. Ở cái phần đầu súng thì đây. Đầu súng thì nó là bằng, có vẻ như bằng nhôm. Nhôm hay sao các bạn? Có vẻ bằng nhôm. Khẩu này trông không, nói chung là mình có xem mấy khẩu súng kéo đến thì trông khẩu nào nó cũng trông nó cũng sida thôi. Khẩu này thì nhìn trông nó khá là dại. Nhưng mà giá thì quá rẻ rồi, có 45.000 thôi. 45.000 là 60W thì mình không biết shop có nhờ mua giao cho mình tận con là tận 80W. Rồi, bây giờ mình sẽ cắm điện và chúng ta hàn thử nhá. Mình sẽ thử cả hai cái loại keo này để cho anh em xem như nào. Ốc của nó còn có một cái option đi kèm nữa đây này. Option đi kèm các bạn sẽ có một cái này. Chúng ta sẽ có một cái gọi là cái gá đỡ, khi mình không dùng nó mình sẽ gã vào như kiểu gá mỏ hàn ấy. Đây, lắp vào đây. Đây, lắp vào đây. Đó, nó sẽ có một gá đỡ như này. Chẳng các bạn không dùng nữa, mình muốn đặt đây. Đấy, để như này. Cái súng này của mình chả có cái gì luôn anh ạ. Nó gá đỡ bằng cái kính nhựa này. Đây. Mà nó có bổ ngửa. Cái này nó cũng có gá đỡ ấy, bằng cái nhựa này. Đây, nó sẽ bổ ngửa như này. Đó. Cái này thì nó có gá đỡ bằng cái này. Xịn hơn rất là nhiều. Đó. Rồi bây giờ cắm điện thử nhá. Hay.